Ơi, chào gia đình yêu thương buổi chiều. Hàn bồn inox ha. Đơn giản, que hàn, kim hàn, máy hàn. Vấn đề hàn nó không còn giới thiệu, mà giới thiệu cái vấn đề là chỗ lủng hàn sao cho an toàn ha. An toàn không? Rất an toàn ha. Đơn giản lắm, chỉ để inox vô là bắn cho là xong này. Có gì đâu. Đó. Cái đấy inox vô là bắn lên là nó dính à. Hay quá. Được chưa chú? Đó. Bắn vô là nó dính thôi. Ai à? Dễ không? Quá dễ. Quá dễ. Nửa cao quá nên nó to đúng không? Rồi là chỉ nhỏ nhỏ ha. Đó. Là chỉ nhỏ nhỏ thôi. Đơn giản. Để cái hàn cái bồi ngay vào nỗ vị trí nủng bắn ra. Đó. Tự nó ra nữa thôi. Đó. Quá dễ luôn. Đó. Thế thôi. Mình thấy không? Cứ để cái que bồi vào đó. Rất đơn giản. Mọi người nhìn này, cái thùng đã gần được che kín rồi. Đơn giản không? Xíu nữa là xong thôi. Rồi, ok không? Đẹp quá trời luôn, nắp ù luôn. Đấy. Và tắt đi.